nói là xin nhường sân khấu lại cho chị Uyên Linh với những bài hát rất tuyệt vời, nhưng mà thực ra là chỉ có một bài hát nữa thôi. Ca khúc Greatest Love of All. Xin mời các bạn cùng nghe. Lift you to a low
là vui khi mà hôm nay được góp mặt trong cái đêm mà chúc mừng thành công của các bạn. Và hai ca khúc vừa rồi mà Linh cùng với Trung Vân gửi đến giống như là một món quà nho nhỏ. Và Linh chúc mọi người có một đêm thật là vui và thật nhiều ý nghĩa, và xin hẹn gặp lại.